Xin chào mọi người, thế giới hôm nay rất vui được mang đến cho các bạn một video có liên quan đến mạng xã hội YouTube của chúng ta. YouTube hiện đang trở thành kênh truyền thông lớn trên thế giới lẫn Việt Nam. Các nghệ sĩ trẻ rất nhanh chóng nắm bắt xu hướng này để đưa sản phẩm của mình đến gần hơn với khán giả qua Facebook, YouTube. Tuy không phải nghệ sĩ nào cũng thành công với cách tiếp cận này, nhưng cũng có không ít những ca sĩ Việt Nam trở nên nổi tiếng và giàu có nhờ YouTube. Các bạn có đoán ra được đó là những ca sĩ nào không? Nếu chưa thì các bạn không cần phải vắt óc suy nghĩ, mà hãy tập trung xem video sau. Các bạn sẽ biết được 9 ca sĩ Việt Nam nổi tiếng và giàu có nhờ YouTube. Hồ Việt Trung. Hồ Việt Trung là cái tên quen thuộc với khán giả yêu thích nhạc Việt, đặc biệt là khán giả ở tỉnh. Anh từng được biết đến với hàng loạt hit như Nô lệ tình yêu, Người quan trọng nhất, Nhật ký đời tôi. Đặc biệt, không thể không nhắc đến chuỗi series phim ngắn 2, ca nhạc giải cứu tiểu thư. Trong đó, phần 4 của series phát hành năm 2017 đã được lọt top 10 video phổ biến nhất trên YouTube Việt Nam. Thế nhưng, so với bạn bè cùng lứa, Hồ Việt Trung tự nhận mình là người lận đận, hoạt động nghệ thuật 16 năm mới được khán giả biết đến. Nam ca sĩ chia sẻ, hồi mới đi hát, bị chê xấu trai, nhiều lần đến lượt biểu diễn, phải chờ đợi 2 đến 3 tiếng đồng hồ, nhưng đến khi lên sân khấu, anh bị khán giả đuổi xuống. Nhưng kể từ khi MV đầu tiên của nam ca sĩ với kỷ lục là phim ca nhạc đầu tiên đạt 100 triệu view trong một năm, sự nghiệp của anh mới thực sự bật lên được. Dù bị lộ vốn, song nhờ sức nóng của bộ phim, anh được mời tham gia show truyền hình, rồi chạy show ở các nơi. Nhờ đó, anh kiếm lại được tiền để bù vào phần bị lỗ và có cuộc sống khấm khá hơn. Phú Lê là cái tên đã quá quen thuộc không chỉ với cư dân mạng, anh em giang hồ mà còn được nhiều người trong giới văn nghệ sĩ biết đến. Nhắc tới Phú Lê là người ta liên tưởng ngay tới sự hầm hố, những chim đại bàng, những nhẫn vàng chạm trổ rong phượng, đúng chớ đại ca giang hồ lắm tiền, nhiều quan hệ bậc nhất Việt Nam. Ngoài ra, cái tên Phú Lê còn gắn liền với bộ phim Chạm mặt giang hồ với MV Đời là thế thôi gây bão, thu hút hơn 100 triệu lượt xem trên YouTube sau 9 tháng. Song lại ít ai biết rằng, phía sau đỉnh vinh quang của Phú Lê ngày hôm nay là cả một chặng đường đầy chông gai, thăng trầm, khi lên voi, lúc xuống chó. Thậm chí là vi phạm pháp luật. Nhưng sau khi được YouTube lăng xê, Phú Lê được nhiều người biết đến hơn. Anh được mời hát ở hội chợ và sân khấu, và phải nhờ đó mà thu nhập cũng tăng lên đáng kể. Nguyễn Trọng Tài. Chỉ với một clip quay trên bàn nhậu bạn có thể trở thành một hiện tượng mạng. Có lẽ điều này chỉ có ở YouTube, như trường hợp của chàng ca sĩ trẻ mà chúng tôi giới thiệu ngay sau đây. Tháng 10 năm 2018, cái tên Nguyễn Trọng Tài bất ngờ trở thành một từ khóa hot trên cộng đồng mạng khi bản hit Hồng Kông 1 nhanh chóng nổi đình nổi đám nhờ một video ngẫu hứng quay trên bàn nhậu. Không dừng lại ở đó, Hồng Kông 1 ngày càng lan tỏa nhiều hơn và trở thành bản hit quốc dân suốt một thời gian dài, được cover ngập tràn YouTube với giai điệu có chỉ số ám ảnh cao. Hồng Kông 1 đưa Nguyễn Trọng Tài từ một nhân vật trong bóng tối tỏa sáng trên các thảm đỏ ở các sân khấu lớn. Một năm sau cú hit Hồng Kông 1, Nguyễn Trọng Tài chính thức trở lại với Hồng Kông 12. MV mới này mang về 2 triệu lượt xem trên YouTube chỉ trong vòng 24 giờ. Với Hồng Kông 12, Nguyễn Trọng Tài đang muốn thoát khỏi hình ảnh hiện tượng mạng, hướng đến con đường chuyên nghiệp. Hoa Vinh. Nếu danh hài Lê Dương Bảo Lâm là thánh livestream để bán hàng online, thì Hoa Vinh cũng được xem là hiện tượng livestream để hát. Và dù không còn đứng trên bất kỳ sân khấu nào, mỗi lần Hoa Vinh hát vẫn có đến cả triệu lượt xem, còn hơn cả những ca sĩ đứng trên sân khấu. Sở hữu gương mặt lạnh lùng cùng chất giọng khá lạ, có nét giống ca sĩ Tuấn Hưng, Hoa Vinh thu về hàng triệu lượt xem và tương tác mỗi lần xuất hiện. Một số ca khúc của anh được chú ý như Gọi tên em trong đêm, Ngắm hoa lệ rơi cũng thu hút hàng triệu lượt xem trên YouTube và mạng xã hội. MV Đừng quên tên anh đạt gần 150 triệu lượt xem. Dù vẫn còn những ý kiến trái chiều xoay quanh hiện tượng mạng Hoa Vinh, nhưng việc anh xuất hiện hát live trực tiếp trên sóng truyền hình là một bước ngoặt mới, giúp anh đến với nhiều khán giả và lấn sân sang con đường ca hát chuyên nghiệp. Đen Vâu. Đen Vâu là một trường hợp hiếm hoi của giới nghệ thuật, không cần qua trường lớp đào tạo, không cần công nghệ lăng xê mà vẫn trở nên nổi tiếng nhờ vào YouTube.
Giờ đây, những ca khúc như Đưa nhau đi trốn, Ngày lang thang, Đố em biết anh đang nghĩ gì, Ngày khác lạ, vân vân, được nhiều bạn trẻ thuộc lòng từ ca từ, giai điệu. Nhưng các bạn có biết rằng, chàng rapper từng sở hữu hàng loạt bản hit luôn chiếm vị trí top trending trên YouTube lại có một xuất phát điểm là một anh công nhân vệ sinh bãi biển. Trong suốt 7 năm gắn bó ở bãi biển Hạ Long đã giúp Đen học được rất nhiều điều. Để rồi từ đó, những bài hát của Đen viết ra luôn chứa đựng những cảm xúc chân thật, làm lay động bao nhiêu trái tim của người đồng âm. Bắt đầu với những sân khấu bình dân nơi vỉa hè, khán giả chỉ là vài ba bạn trẻ cùng chung niềm đam mê với nhạc rap. Đen cứ chăm chỉ viết, miệt mài hát và cho ra đời hàng loạt những MV, đưa Đen trở thành rapper hàng đầu Việt Nam với độ hot và lượng fan khủng không thua kém bất kỳ nghệ sĩ mainstream hàng A nào. Quân AP. Nếu như không có kênh YouTube thì chúng ta cũng chẳng biết đến anh chàng này là ai đâu đấy. Quân AP từng nổi lên và được mọi người biết đến với clip cover triệu view đình đám, Chiều hôm ấy, Đừng ai nhắc về cô ấy, Màu nước mắt, Cô gái đến từ hôm qua. Những bản hit V-pop đình đám trong thời điểm ra mắt. Những bản cover của anh nhận được hàng chục, hàng trăm nghìn lượt xem, một con số ấn tượng với một nghệ sĩ trẻ. Ngoài việc sở hữu gương mặt điển trai, vẻ ngoài ưa nhìn, có phần phong trần lãng tử cùng với giọng hát ngọt ngào ấm áp và được đào tạo bài bản trong môi trường nghệ thuật, những bản cover của Quân AP tuy đơn giản nhưng chính là sự mộc mạc để chinh phục khán giả. Kênh YouTube của Quân AP hiện có hơn 600.000 người theo dõi. Và các bạn thấy đấy, chẳng cần công nghệ laser hay người đỡ đâu, chỉ cần bạn có giọng hát và có tai. Thêm một chút may mắn, bạn sẽ trở thành người nổi tiếng như Quân AP. 3. Hương Ly. Cô gái duy nhất trong danh sách hôm nay chính là cô nàng Hương Ly. Tên tuổi của Hương Ly bắt đầu được biết đến từ đầu năm 2019 nhờ những bản cover đặc sắc trên YouTube. Sinh ra trong gia đình có truyền thống nghệ thuật, là được đào tạo ở Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam, Hương Ly biết cách biến tấu những bản cover của mình bằng cách đưa vào đó những âm thanh của nhạc cụ dân tộc. Ngoài ra, giọng hát của Hương Ly cũng được đánh giá là cao vút, chuyên cảm, luyến lấy, đặc trưng, khiến nhiều ca khúc do cô thể hiện lại còn hot hơn cả bản gốc. Tìm kiếm trên channel YouTube của Hương Ly hiện tại, không khó để thấy những MV vài chục triệu view như Sóng gió, Đau đời trưởng thành, Từng yêu, Có tất cả nhưng thiếu anh. Đặc biệt, kênh YouTube của Hương Ly đang có hơn 2,7 triệu người theo dõi, một con số cực khủng mà nhiều sao Việt đình đám phải mơ ước. Từ khi được chú ý trên mạng xã hội, Hương Ly và gia đình cũng nhiều lần xuất hiện trong các game show, talk show. 2. Jack. Chắc chắn các bạn sẽ trách thế giới hôm nay nếu không đề cập đến anh chàng Jack trong video này, bởi vì độ hot của anh ấy trên YouTube có thể khiến chúng ta bỏng tay. Con đường ca hát của chàng ca sĩ miền Tây thời gian đầu cũng không mấy thuận lợi. Từ khoảng đầu năm 2018, tài khoản YouTube của Jack nhận được nhiều sự quan tâm bởi những nhạc rap đầy màu sắc. Tuy nhiên, chỉ cho đến khi ra mắt Hồng Nhan kết hợp cùng KICM, cái tên Jack mới thực sự được công chúng chú ý. Tuy không quá nổi bật về ngoại hình, nhưng lại được coi là một cơn bão mới lạ thổi vào thị trường âm nhạc V-pop hiện nay. Và chỉ còn đếm xương xương, qua loạt thành tích của Jack cũng khiến nhiều người phải choáng. Bạc Phận trở thành MV đạt 200 triệu view nhanh nhất từ trước tới nay tại V-pop. Sóng gió hiện giờ cũng đạt hơn 210 triệu view. Hồng Nhan cũng ngó ngác hơn 170 triệu lượt xem. Em gì ơi hiện nay cũng đã chạm ngưỡng 100 triệu view. Kênh YouTube của Jack hiện có hơn 4,3 triệu người theo dõi. Và nếu tính riêng trên mạng xã hội YouTube, có thể nói sự nổi tiếng của anh chẳng thua kém gì ca sĩ Sơn Tùng đâu nhỉ. Một. Lê Bảo Bình. Cuối cùng trong danh sách hôm nay là ngôi sao nhạc chế Lê Bảo Bình. Cũng như Hương Ly, Lê Bảo Bình nổi lên nhờ tài năng cover trên mạng YouTube. Trước khi trở thành ca sĩ triệu view như hiện tại, Lê Bảo Bình có xuất phát điểm là ngôi sao nhạc chế. Dù là nhạc chế, nhưng những bài hát của Lê Bảo Bình luôn có ưu điểm là ca từ chân thật, gần gũi, giọng ca truyền cảm, nội dung bài hát chạm đến trái tim của nhiều khán giả, như Bố mẹ khỏe không, Đài Loan, Xa nhà, Gia đình là động lực để sống. Và ca khúc nhạc trẻ đầu tiên đưa Lê Bảo Bình thoát khỏi danh xưng ngôi sao nhạc chế là Yêu vội vàng. Sự đón nhận của khán giả dành cho Yêu vội vàng đã tạo nên động lực để anh theo đuổi con đường chuyên nghiệp hơn. Nhờ sự làm việc chăm chỉ và sáng tác ra nhiều ca khúc hay, ý nghĩa, ca sĩ Lê Bảo Bình đã tạo cho mình chỗ đứng vững chắc trong làng âm nhạc Việt Nam. Cuộc sống của anh cũng đã thay đổi rất nhiều kể từ khi nổi tiếng, đắt sâu hơn và trở nên giàu có hơn. Các bạn, ai sẽ là người nổi tiếng tiếp theo nhờ YouTube?
Hãy chia sẻ suy nghĩ của mình trong phần bình luận nhé. Hãy like và share video nếu bạn thích nội dung hôm nay. Và bạn cũng đừng quên follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!